Quay trở lại với series sửa bức tượng này. Rất xin lỗi tất cả anh em sự cố tiếng nhỏ lần trước. Lần này mình sẽ hướng dẫn lại cách pha thạch cao nhé. Sau khi xử lý qua bề mặt của bức tượng, chúng ta sẽ bắt đầu pha thạch cao với nước. Vì bôi lên tượng nên chúng ta cần phải pha đặc một chút nhé. Thì có thêm một chút gesso vào để tăng độ kết tính của bức tượng cũng như để làm chống mốc. Sau khi nó đặc quánh như thế này thì ok nhá. Một phần quan trọng nữa của bức tượng mà ít người để ý đến, đó là phần đế của bức tượng thì cũng cần phải được gia cố thêm nhé. Tượng này thuộc sở hữu của bác Long, giáo xứ Nam Định, do hãng tượng Cornell Toulouse của Pháp sản xuất, được giữ từ thời kỳ Pháp thuộc. Tuy nhiên do một lần trùng tu không tốt nên bức tượng đã bị như thế này đây. Sau khi xử lý bề mặt xong thì mình bắt đầu tiến hành sơn tượng nhé. Thường khi sơn, lớp sơn sẽ tươi màu hơn một tí, đến khi khô thì màu bắt đầu sẽ dịu lại. Để bức tượng nhìn keo hơn thì các bạn nhất định phải blend màu một chút. Thí dụ như màu trắng, thay vì sử dụng màu trắng nguyên bản thì mình sử dụng hơi màu về ngả màu cát một chút. Cùng đón xem thành quả nhé.